Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn đầu Umotic SB BVU870. Đây chính là một trong những đầu VTR theo chuẩn Umotic SB rất là thông dụng. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nói về hệ thống Umotic này. Umotic được Sony giới thiệu đầu tiên vào năm 1969 và đưa vào thị trường vào năm 1971. Tiền thân của Umotic đó chính là UVCR. Ở đây tôi có một đầu UVCR cổ của Victor. Đầu này thuộc dạng vỏ gỗ và nó khá là nặng ha, khoảng trên 30 kg. Umotic có rất nhiều biến thể ha, đó chính là UVCR nè, Umotic, rồi Umotic S, Umotic H và Umotic SB. Umotic SB đó chính là hàng chuyên dụng và nó cũng là phiên bản cao cấp nhất của Umotic. Một trong những đầu Umotic rất là thông dụng đó chính là BVU 800. Đây chính là một cái đầu cũng khá là nổi tiếng và được sử dụng rất nhiều trong chuyên dụng. Còn đầu BVU 870 này đó chính là đầu Umotic SB. Và ngoài ra thì nó có trang bị thêm tính năng Dynamic Tracking. Tính năng Dynamic Tracking này nó sẽ giúp ích cho chúng ta trong việc dựng phim ở những cái tốc độ khác nhau ha, trong khoảng từ -1 cho đến +3, thường để dựng những chương trình thể thao. Đây chính là một cuốn băng Umotic tiêu biểu. Do độ rộng của sợi băng là 3/4 inch cho nên là một số nơi họ sẽ gọi đây chính là băng 3/4 inch. Một điều khá đặc biệt là băng Umotic là băng video có 2 cuộn nằm trong vỏ nhựa đầu tiên trên thế giới. Đối với các định dạng video reel to reel trước đây thì buộc người dùng phải dùng tay và lót đinh sợi băng qua những cụm đầu từ và trống từ rất khó khăn. Umotic ra đời là để giải quyết vấn đề này. Người dùng có thể đưa băng vào và máy sẽ tự động lót đinh. Ngoài ra chúng ta có thể lấy băng ra bất cứ lúc nào mà không cần phải tua lại vị trí ban đầu. Sở dĩ gọi Umotic đó chính là do nó có khả năng là lót đinh tự động và cái kiểu dáng lót đinh đó chính là theo hình dạng chữ U. Do đây chính là cơ chế lót đinh tự động đầu tiên cho nên là chúng ta thấy là nó khá là phức tạp. Ở đây tôi có thêm một số loại băng Umotic nữa. Nhược điểm của băng Umotic là nó khá là to, cho nên là khi mà chúng ta dùng máy này mà chúng ta quay phim hoặc là các máy portable thì họ sẽ cho ra cái băng nhỏ hơn, được gọi là băng S như vậy ha. Thì chúng ta thấy là cái băng S này nó có kích thước nhỏ hơn. Đây chính là băng S. Nó có kích thước nhỏ hơn so với lại cái băng to, và cái băng S này chuyên dùng để quay phim, dùng cho máy portable. Còn những cái băng to như vậy thì dùng để dựng phim ha, sử dụng cho những cái máy VTR loại to. Đây chúng ta thấy là kích thước của nó sẽ như vậy. Và đặc biệt là đối với lại băng to băng nhỏ thì là kích thước của khoảng cách giữa hai cái reel này thì là như nhau. Đối với băng to chúng ta sẽ cho cả con băng vào như vậy. Còn nếu đối với băng nhỏ thì chúng ta sẽ cho vào vị trí chính giữa ha. Đây, cho vào vị trí chính giữa như vậy. Thì chúng ta thấy là con băng nó sẽ có một cái lõi cho vào để định vị. Ở đây tôi có 4 băng Umotic SB. SB chính là hàng chuyên dụng ha. Giữa băng Umotic SB và băng Umotic thường chúng ta thấy là có kích thước giống như nhau, nó chỉ khác là cái vật liệu làm sợi băng cũng như phương pháp xử lý tín hiệu khác nhau mà thôi. Thì Umotic SB đó chính là hàng chuyên dụng. Và để phân biệt hai băng này thì chúng ta thấy là cái lỗ sẽ khác nhau ha. Trên băng sẽ thiết kế những cái lỗ khác nhau. Thì băng Umotic SB sẽ có thêm lỗ, cho nên là trong dàn cơ sẽ có công tắc đọc lỗ này, và chúng sẽ biết đó là máy băng SB, còn băng thường thì không có. Rồi ngoài ra ở đây nó có một cái núm màu đỏ nữa, đó chính là nút ghi băng, bảo vệ ghi băng ha. Nếu mà cái nút mà còn như vậy chúng ta có thể ghi băng, còn nếu mà chúng ta muốn bảo vệ không ghi đè thì chúng ta sẽ lấy ra. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau mở ra xem cuốn băng Umotic này bên trong nó như thế nào. Đây chính là bên trong của băng Umotic SB. Nó sẽ có hai cuộn băng. Cuộn băng bên phải này đó chính là cuộn cấp, còn cuộn băng bên trái này đó chính là cuộn cuốn băng vào. Và do cái cách quấn băng mà chúng ta thấy là hai cuộn băng này khi quay nó sẽ quay ngược chiều nhau ha. Nó sẽ quấn chéo như vậy, cho nên khi quay nó sẽ quay ngược chiều nhau. Đây chính là một cái điều đặc biệt đối với lại băng Umotic. BVU870 là một máy VTR chuyên dụng theo định dạng Umotic SB
Nó vừa chạy được băng pneumatic thường và vừa chạy được băng pneumatic SB. Đây chính là các nút dùng để thao tác băng cơ bản: nút play, nút ghi băng, nút tô băng, nút stop, nút eject, standby. Đây chính là revolve và edit dùng để dựng phim. Đây chính là đồng hồ timer counter và đây chính là núm shuttle drop dùng để tìm kiếm hình ảnh. Đây chính là khu vực các phím để dựng phim, bao gồm là assemble, insert. Rồi đây chính là ba nút review nè, review và auto edit. Và đây chính là các nút entry in, entry out. Máy này có 3 đồng hồ VU. Hai đồng hồ này dùng để chỉ thị mức audio và đồng hồ trên này dùng để chỉ thị mức tracking và video. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh tracking. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh level của video. Và đây chính là các biến trở dùng để chỉnh âm lượng mà khi chúng ta ghi và phát. Một dành cho CH1, một dành cho CH2. Chúng ta thấy là mỗi biến trở này nó sẽ có hai vòng, vòng trong và vòng ngoài. Cái vòng ngoài này dùng để chỉnh âm lượng khi chúng ta ghi băng, còn vòng trong dùng để chỉnh âm lượng khi phát lại. Ở đây có một vài đèn LED dùng để chỉ thị các trạng thái của máy. Đó chính là đèn framing, đèn time code. Đây chính là đèn báo auto off. Đây chính là đèn chỉ thị Dolby NR. Và đây chính là đèn dùng để hiển thị khi chúng ta cho băng SB. Đây chính là công tắc dùng để chọn ngõ vào video là dubbing hoặc là live. Đây chính là công tắc mode select là edit, normal hoặc là TBC. Thì máy này có thể được sử dụng chung với lại TBC ngoại đó chính là BVT 800. Và đây chính là công tắc mixing select. Máy này có thể sử dụng với lại bạn nhận phim ngoài. Thì trong trường hợp đó chúng ta sẽ gạt công tắc lên rồi remote. Còn nếu sử dụng thông thường thì là roll. Đây chính là công tắc dynamic tracking select. Thì thường chúng ta sẽ để off Còn nếu mà chúng ta muốn dựng những chương trình nào ở slow motion hoặc là tốc độ cao từ -1x cho đến +3x, chẳng hạn như là những chương trình thể thao, thì chúng ta sẽ gạt lên công tắc va này. Và chức năng dynamic tracking này nó chỉ có ở máy BVU 870 này, còn máy BVU 800 thì không có Còn short này là cho phép chúng ta chạy ở tốc độ cao. Đây chính là công tắc dùng để chọn loại remote điều khiển theo chuẩn RS429 pin hoặc là chuẩn song song 36 pin. Những máy Omatic thường sẽ có nút vặn skill này. Nút này sẽ làm thay đổi độ nghiêng của một con lăn dẫn băng trong dàn cơ. Và tác dụng của con lăn dẫn băng đấy chính là giảm những nếp gấp trong sợi băng, giúp cho hình ảnh chế độ phát lại sẽ tốt hơn. Còn ở chế độ ghi thì nó sẽ tự động reset về vị trí 12 giờ. Đây chính là phía sau của máy. Các jack cắm video là jack XLR, còn cái jack cắm audio thì sử dụng jack 3 lăng. Nếu chúng ta muốn sử dụng máy này với TBC ngoại BVT 800 thì chúng ta sẽ nối vào connector này. Ở đây có hai connector dùng để nối vào bàn dựng phim. Đây chính là theo chuẩn 4229 pin. Còn ở trên này đó chính là theo chuẩn 36 pin song song. Trong nắp này có các cầu chì. Trường hợp máy này bị lỗi, có một cái sự cố lỗi đứt cầu chì, chúng ta sẽ thay những cầu chì này rất là dễ. Đây chính là toàn bộ phần dàn cơ và chúng ta thấy là rất là to. Do Omatic sử dụng cơ chế loading dàn vòng. Đây chính là cơ chế lần đầu tiên trên thế giới mà loading tự động theo kiểu hình chữ U, cho nên là cấu tạo nó khá là phức tạp. Đây chính là phần hộc băng. Và sâu trong đây đó chính là trống từ. Đây chính là phần hộc băng. Hộc băng rất là to. Và trên hộc băng này có đèn và gương
chúng ta có thể là quan sát băng lúc mà băng chạy. Đây chính là toàn bộ phần dàn cơ rất là to. Do Umatic là định dạng đầu tiên sử dụng phương pháp loading tự động hình chữ U, cho nên là cấu tạo phần dàn cơ của nó rất là phức tạp. Đây chính là khu vực của băng và đây chính là khu vực trống từ. Băng sẽ nằm ở đây. Và chúng ta thấy là ở cái khoảng cách từ băng trống từ rất là xa. Và trên đây có rất nhiều những cái chi tiết. Đây chính là hai reel cuốn băng. Đối với model BVU 870 thì là mỗi reel này sẽ được điều khiển bằng một động cơ riêng biệt, và động cơ này cho ra mô men rất mạnh. Đây chính là công tắc dùng để nhận diện băng Umatic SB. Băng thường thì là nó sẽ đẩy xuống, còn băng Umatic SB này do có lỗ nó sẽ nhô lên. Mỗi bên sẽ có một sensor dùng để phát hiện hết băng, và đây sử dụng là sensor quang, sẽ có một đèn led màu đỏ chiếu lên, và trên đây sẽ có một sensor để thu nhận lại tia sáng. Nếu như mà hết băng thì là tia sáng sẽ xuyên qua phần màu trắng và máy sẽ biết được là băng hết ha. Một con dành cho bên trái, một con dành cho bên phải. Do hai reel được điều khiển bằng motor riêng biệt cho nên là ở đây sẽ có hai sensor dùng để phát hiện được cân băng, một dành cho bên kéo và một dành cho bên xả. Và sensor cân băng ở đây sử dụng là sensor dạng quang ha. Nếu như băng căng thì nó sẽ đẩy vào và có một cái con led màu đỏ chiếu. Và tùy thuộc vào cái lực cân băng mà tia sáng nhận được sẽ mạnh hay yếu ha, và máy sẽ biết được cái lực cân băng, điều khiển cái mô men xả cho phù hợp. Mỗi bên sẽ có một sensor được phát hiện lực cân băng. Ngoài ra ở đây còn có thêm một tay cân băng nữa. Quy trình loading của Umatic khá là phức tạp, nó xảy ra bằng hai giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất sẽ có một càng loading ở đây đưa băng lên vị trí lưng chừng, và giai đoạn thứ hai đó chính là vòng loading này sẽ quấn băng xung quanh trống từ theo hình dạng hình chữ U. Và đây chính là càng loading theo giai đoạn 1. Đây chính là bộ máy loading, bao gồm là một motor loading và rất nhiều bánh răng. Ở đây có sử dụng phương pháp hộp số dạng hành tinh. Cái bộ máy loading này vừa điều khiển cái tay loading giai đoạn 1 và còn sẽ vừa điều khiển cái vòng loading to nữa. Và vòng loading to này sẽ quấn sợi băng xung quanh trống từ theo hình dạng hình chữ U, và băng tiếp xúc với lại một nửa trống từ mà thôi. Trống từ rất là to. Trên trống từ này sẽ có tổng cộng là 6 mép từ, bao gồm là một cặp mép red playback cơ bản chuyên dùng để ghi và phát tín hiệu. Rồi sẽ có một cặp dynamic tracking. Đây chính là cặp mép kỹ xảo được đặt trên các tấm thạch anh. Khi mà chúng ta phát băng từ trong khoảng phạm vi là trừ 1x đến cộng 3x thì là nó sẽ cho ra tín hiệu video rất tốt mà không có nhiễu, chuyên dùng để dựng các chương trình thể thao, slow motion hoặc là tour không có nhiễu. Và ở mode ghi băng thì là cặp mép từ này sẽ đọc tín hiệu đồng thời khi ghi băng. Nó giúp chúng ta kiểm tra được chất lượng ghi băng. Các bạn có thể xem lại clip Confidence mà tôi đã giới thiệu lần trước. Rồi ngoài ra sẽ có một cặp xóa hình để thực hiện chức năng chỉnh sửa phim. Đối với máy BVU 800 nó không có chức năng dynamic tracking thì là sẽ không có cặp mép kỹ xảo này ha. Nó chỉ có 4 mép từ cơ bản mà thôi. Đây chính là cụm đầu từ audio, bao gồm là đầu từ xóa audio và đầu từ ghi phát. Đây chính là đầu từ xóa toàn bộ tín hiệu trên băng. Đây chính là đầu từ CTL. Đây chính là trục cấp stăng dùng để kéo băng. Và đây chính là relay dùng để ép chặt pin roller vào trục cấp stăng. Đây chính là hệ thống ăn cớp của núm xoay skill. Khi chúng ta xoay cái núm này thì là hệ thống bánh răng này sẽ xoay và sẽ làm thay đổi góc nghiêng của một con lăn dẫn băng. Và nút skill này chỉ có tác dụng ở móc playback mà thôi. Khi chúng ta nhấn nút ghi thì nó tự động reset về vị trí không ha. Đây chính là cái relay dùng để reset vị trí nè. Đây chính là hai card servo dùng để điều khiển tốc độ và vị trí của trống từ và cấp stăng. Đây chính là hai card reel servo dùng để điều khiển moment của hai động cơ reel cuốn băng. Đây chính là hai card audio. Chúng thấy là trên đây rất là nhiều linh kiện.
Đây chính là card modulator. Giống như Betacam SB thì là nó sử dụng khái niệm là modulator và demodulator. Card này sẽ có tác dụng khi ghi băng. Đây chính là card I demodulator. Đây chính là card dùng để xử lý tín hiệu chói ở mod phát lại. Đây chính là card I demodulator dùng để xử lý tín hiệu màu. Chúng ta thấy ở trên đây có sử dụng rất nhiều những linh kiện mà của Sony ha. Đó chính là những IC hybrid dạng màu cam như vậy. Rồi ngoài ra sử dụng toàn là linh kiện analog, không có sự can thiệp của kỹ thuật số. Đây chính là card timecode. Card này dùng để đọc và ghi tín hiệu timecode. Timecode nó sẽ hữu ích cho chúng ta trong việc dựng phim. Và tấm mạch phía trên dàn cơ này đó chính là mạch Dynamic Tracking. Mạch này sẽ tính toán và điều khiển góc nghiêng của tấm thạch anh trong chế độ Dynamic Tracking. Đối với máy BVU 800 thì là sẽ không có tấm mạch này. Trên mạch này sử dụng rất nhiều IC số họ 40. Đây chính là hộp dùng để khuếch đại tín hiệu video từ trống từ. Và hộp này được bố trí rất gần trống từ để hạn chế nhiễu. Khác với VHS và Betacam SB thì Omotic này có sợi băng chạy từ phải sang trái, cho nên trống từ sẽ xoay theo chiều kim đồng hồ. Đây chính là phần bộ nguồn. Bộ nguồn này rất to và có cấu trúc rất phức tạp. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem từng thành phần của nó. Đầu tiên đó chính là cái khối này. Khối này đó chính là khối jack cắm. Đây chính là công tắc để chọn là điện áp và quạt tản nhiệt. Thì chúng ta thấy là đối với cái loại máy cổ này thì nó xài cái đuôi cắm như vậy rất là khó dùng. Chúng ta rất là khó để tìm được cái jack cắm như vậy ha. Thì ở đây tôi chế một cái sợi dây như vậy và cắm vào. Tuy nhiên nó cũng rất là khó, cho nên là tôi sẽ thay nó bằng một cái jack gì nó sẽ dễ dùng hơn. Đây chính là cái phần ngõ vào. Đây chính là mạch ổn áp thứ cấp. Mạch ổn áp thứ cấp này dùng để tạo ra các áp DC nhỏ hơn, chẳng hạn như là trừ 12V, 12V, trừ 18V, vân vân. Và ở đây có rất nhiều con sò tản nhiệt, và đây chính là sò sắt ha. Ở đây dùng con sò là 2SC1116. Rất là nhiều sò sắt trong đây. Mỗi sò sắt sẽ được bắt trong một cái tấm tản nhiệt nhôm và có những con sò xanh đen nữa. Đây chính là phần bộ nguồn xung. Bộ nguồn xung này chúng ta thấy là rất là phức tạp và có lẽ là công suất rất cao ha. Và cái dạng này thuộc dạng ở đây xài giờ biến áp kéo đẩy, biến áp xung kéo đẩy. Ở đây có hai con sò kéo đẩy và có những con sò dùng để tạo điện áp sơ cấp. Và đây chính là cái dạng tụ của nó, tụ chất lượng cao. Mạch đây chính là mạch nguồn xung dạng cổ. Và đây chính là cái khối chỉnh lưu. Khối chỉnh lưu mà chúng ta thấy là có hai cái tụ rất là to. Hai cái tụ này là 3030 200V. Đây chỉ là dạng chỉnh lưu bội áp ha. Và ở đây nó có một cái cục biến áp nhỏ nữa. Biến áp nhỏ này có tác dụng là chọn loại điện áp. Máy này có thể chạy từ 100V đến 240, cho nên là sẽ dùng cái biến áp giống như cái cuộn cảm kháng vậy. Nó sẽ cho điện áp vào ha, nó sẽ chia ra. Và đây chính là cái mạch chỉnh lưu bội áp. Nó có diode cầu và điện trở này dùng để giảm dòng khởi động nè, có cả relay nữa và có cầu chì tác động nhanh. Ở đây có khối phát hiện nguồn ha, dùng con neon photo coupler. Cái bộ nguồn này có cấu trúc khá là phức tạp. Đây chính là khối chỉnh lưu nè. Rồi đây chính là nguồn xung và đây chính là cầu chì ha. Mỗi điện áp thứ cấp sẽ có một cái cầu chì. Sau khi nguồn xung này tạo ra những cái điện áp nhỏ hơn thì sẽ đưa qua cái mạch này, có tác dụng là tạo ra những cái điện áp nhỏ hơn, cung cấp cho những cái card trong máy. Cấu trúc bộ nguồn cũng rất là phức tạp.
Ở đây tôi sẽ dùng băng nguyên siêu để test máy, test xem chất lượng ghi và phát như thế nào. Thì băng này chỉ là băng Omotex bình thường thôi, không phải là Omotex SB. Đây, chỉ là băng Omotex bình thường thôi. Để cái băng tôi sẽ nhấn nút Red và Play đồng thời. Hình ảnh chúng ta quan sát được trên monitor không phải là tín hiệu gốc, mà chính là tín hiệu được đọc lại đồng thời khi ghi băng, và tín hiệu này được đọc bằng các mép từ Dynamic Tracking. Ghi khoảng 2 phút ha. Bây giờ tôi sẽ tua lại tín hiệu có trên băng. Đây chính là tín hiệu mà chúng ta vừa ghi băng được. Hình ảnh cũng rất tốt ha. Cả tiếng và hình đều rất tốt. Bây giờ tôi thử chức năng shuttle nè. Nếu ở chức năng shuttle thì bình thường chúng ta thấy là hình sẽ có nhiễu ha. Nó chạy chế độ là tốc độ khác 1x đó, thì là hình ảnh sẽ có nhiễu sọc. Bây giờ tôi thử gạt qua va nè. Khi gạt qua va tức là chức năng Dynamic Tracking, chúng ta thấy là hình ảnh sẽ bớt nhiễu ha. Bây giờ tôi tua tốc độ nhanh nè, hình ảnh không có nhiễu sọc ha. Đây chính là tốc độ chạy ngược này. Đây chính là đi chậm. Tính năng này thích hợp cho việc là dựng những chương trình mà chẳng hạn như là thể thao á, đá banh, thì là tua tốc độ chậm và không có nhiễu. Và chức năng Dynamic Tracking này chỉ có ở model là BVU 870 thôi, chứ model BVU 800 thì không có tính năng này. Bây giờ tôi bấm nút play trở lại nè. Hình ảnh rất tốt à. Mặc dù tôi chỉ sử dụng băng Omotex bình thường nhưng mà chất lượng rất tốt. Nếu như mà sử dụng băng Omotex SB thì chất lượng sẽ tốt hơn nữa. Bây giờ tôi sẽ lấy băng ra. Vậy hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn đầu Omotex SB BVU 870. Đây chính là một đầu Omotex SB chuyên dụng, cũng rất là điển hình. Cũng như hôm nay chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu về định dạng băng Omotex này. Đây chính là
định dạng băng có vỏ đầu tiên trên thế giới và có sợi băng là 3/4 inch. Lần sau tôi sẽ giới thiệu cho các bạn định dạng video khác hấp dẫn hơn mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.